Chào mừng quý vị khán giả đến với chương trình Thế giới hôm nay ngày 9 tháng 3. Sau đây là những thông tin đáng chú ý có trong chương trình hôm nay. Hôm 8 tháng 3, Ukraine báo tình hình rất nguy cấp tại chiến địa miền Đông khi Nga tuyên bố chiếm một nửa Bakhmut và các quận xung quanh thành phố. Trong khi đó, các quan chức tình báo Mỹ khẳng định tổn thất càng nhiều ở Ukraine, Nga sẽ càng phụ thuộc vào vũ khí hạt nhân. Trên đà lên kế hoạch tấn công, Ukraine nói cần 1 triệu quả đạn dược để mở phản công ngăn chặn bước tiến của Nga. Liên minh châu Âu góp 1 tỷ euro để mua đạn dược cho Ukraine. Cục điều tra Liên bang Mỹ FBI tuyên bố an ninh quốc gia Mỹ đang gào thét trước mối đe dọa TikTok. Trung Quốc nói cáo buộc Bắc Kinh can thiệp bầu cử ở Canada là phi lý. Nga khẳng định muốn Triều Tiên đàm phán hạt nhân thì cần gỡ lệnh trừng phạt. Các thông tin đáng chú ý khác trên thế giới, đặc phái viên Liên Hợp Quốc nói tình trạng xung đột ở Syria là không thể chấp nhận được. Thủ tướng Anh bảo vệ đề xuất hỗ trợ người tị nạn. Tượng Chúa Giêsu cứu thế ở Rio thắp sáng chào mừng Ngày Quốc tế Phụ nữ. Nhà thiết kế người Anh mang lại sức sống mới cho các tác phẩm của Picasso. Quý vị đang trở lại với chương trình Thế giới hôm nay ngày 9 tháng 3. Mở đầu sẽ là những cập nhật mới nhất về tình hình chiến sự Đông Âu. Thưa quý vị, hôm 8 tháng 3, quân đội Ukraine cho biết nước này đã tiếp tục đẩy lùi các cuộc tấn công dữ dội của Nga vào thành phố Bakhmut. Cùng lúc đó thì cũng báo rằng tình hình đang rất nguy cấp. Trong bối cảnh Nga đã tuyên bố kiểm soát phần phía đông của thành phố, gần với phân nửa Bakhmut, và Tổng thư ký NATO cảnh báo rằng Bakhmut có thể thất thủ trong vài ngày tới. Tại một trong những trận chiến đẫm máu nhất của cuộc xung đột kéo dài 1 năm, lực lượng Ukraine tưởng chừng như sẽ rút lui ở Bakhmut vào tuần trước, hiện vẫn đang bất chấp mọi thứ cố thủ ở thành phố này. Bộ Tổng tham mưu lực lượng vũ trang Ukraine cho biết Nga đang tiếp tục tấn công không ngừng vào Bakhmut. Quân phòng thủ Ukraine đã đẩy lùi các cuộc tấn công trong và xung quanh thành phố. Các nhà lãnh đạo chính trị và quân sự Ukraine giờ đây đều khẳng định rằng sẽ bám trụ Bakhmut và gây thương vong cho quân Nga càng nhiều càng tốt để làm giảm khả năng chiến đấu của Moscow. Trước đó, Tổng thống Ukraine ông Volodymyr Zelensky đã nói rằng trận chiến giành Bakhmut và vùng Donbass là ưu tiên hàng đầu của Ukraine. Lãnh đạo Wagner ông Yevgeny Prigozhin sau đó cho biết các chiến binh Wagner đã chiếm được phần phía đông của Bakhmut. Nếu đúng, lực lượng Nga sẽ kiểm soát gần một nửa thành phố trong cuộc truy đuổi chiến thắng lần này. Ông Prigozhin cho biết rằng mọi thứ ở phía đông sông Bakhmutka hoàn toàn nằm dưới sự kiểm soát của Wagner. Sông Bakhmutka là con sông chia đôi Bakhmut, nằm ở rìa tỉnh Donetsk của Ukraine. Phần lớn đều nằm dưới sự kiểm soát của Nga. Trung tâm thành phố nằm ở phía tây của dòng sông. Nhà phân tích quân sự Ukraine, ông Oleg Janov cho biết, ngoài quận Bakhmutka ở ngoại ô phía đông của Bakhmut, quân Nga đã chiếm được quận Ilyiivka ở phía bắc. Trong video bình luận, ông nói tình hình rất nguy cấp, đồng thời cho biết thêm rằng lực lượng Nga cũng đã giành được nhiều thắng lợi ở phần Avdiivka, ở phía nam Bakhmut, cũng như ở phía bắc xung quanh thành phố Svatovo. Cùng lúc đó, ở khu vực gần Bakhmut, một bác sĩ thuộc lực lượng vệ binh quốc gia Ukraine tên là Artem nói rằng tất cả các con đường ra khỏi thành phố đều bị pháo kích dữ dội. Ông nói xe cứu thương và các phương tiện khác đều bị pháo kích, rất khó để sơ tán người dân. Trong khi đó, Văn phòng Giám đốc Tình báo Quốc gia Mỹ vào hôm 8 tháng 3 đã nói rằng Nga sẽ ngày càng phụ thuộc nhiều hơn vào năng lực hạt nhân, không gian mạng và lĩnh vực không gian, giữa lúc nước này đang đối mặt với thiệt hại lớn từ cuộc chiến ở Ukraine. Tại Ủy ban Tình báo Thượng viện mới đây, các quan chức tình báo đã báo cáo rằng những tổn thất nặng nề trên chiến trường ở Ukraine đã làm giảm năng lực trên bộ và trên không của Moscow, đồng thời làm tăng sự phụ thuộc của nước này vào vũ khí hạt nhân. Báo cáo cho biết, mặc dù việc hoạt động không gian mạng xoay quanh cuộc chiến không đạt được tốc độ và tác dụng như chúng tôi mong đợi, nhưng Nga sẽ vẫn là mối đe dọa mạng hàng đầu khi họ liên tục sử dụng gián điệp, gia tăng tầm ảnh hưởng và thực hiện các chiến dịch tấn công. Giám đốc Cơ quan Tình báo Quốc gia Mỹ, bà Avril Haines gọi đòn răn đe hạt nhân của Tổng thống Nga Vladimir Putin là để ngăn cản phương Tây viện trợ thêm cho Ukraine. Phát biểu trước Quốc hội vào hôm 8 tháng 3, bà Haines nói ông ấy có thể vẫn tự tin rằng Nga cuối cùng có thể đánh bại Ukraine về mặt quân sự và muốn ngăn chặn viện trợ của phương Tây, làm đảo lộn cán cân và gây ra xung đột với NATO.
Bộ trưởng Quốc phòng Ukraine ông Oleksiy Reznikov hôm 8 tháng 3 cho biết Ukraine cần 1 triệu quả đạn dược để có thể ngăn chặn được lực lượng Nga và mở cuộc phản công càng sớm càng tốt. Phát biểu với các phóng viên trước cuộc họp của các bộ trưởng quốc phòng Liên minh châu Âu tại Stockholm, ông Reznikov cho biết Ukraine cần 1 triệu quả đạn cỡ lớn, nòng 155 ly và 105 ly, trị giá khoảng 4 tỷ euro. Ông Reznikov cũng cho biết ông ủng hộ kế hoạch của Estonia đề xuất để các nước EU cùng viện trợ số đạn dược đó. Ông cho biết Ukraine cần 90.000 đến 100.000 quả đạn pháo mỗi tháng. Bộ trưởng Quốc phòng cũng cho biết các hệ thống phòng không, xe tăng và đạn dược nằm trong số những ưu tiên mà ông thảo luận với các bộ trưởng quốc phòng EU trong cuộc họp hôm 8 tháng 3. Ông nói, ưu tiên số 1 hiện nay là các hệ thống phòng không bao gồm cả đạn dược để Ukraine có thể sẵn sàng tiến hành tấn công. Ông Reznikov cho biết, thời gian là yếu tố quyết định cứu sống mạng người, do đó Ukraine và các đồng minh cần phải tiến lên càng sớm càng tốt. Mới đây, đại diện cấp cao Liên minh châu Âu về chính sách đối ngoại và an ninh Josep Borrell thông báo khối này sẽ dành ra 1 tỷ euro để tham gia vào thương vụ mua đạn dược gửi đến Ukraine. Trong một cuộc họp báo sau cuộc họp với các bộ trưởng quốc phòng ở Thụy Điển, ông Borrell nói rằng, tôi đã đề xuất huy động thêm 1 tỷ euro. Được biết, hiện Ukraine đang cần sử dụng đạn dược nhiều đến mức các đồng minh không thể cung cấp kịp thời. Các quan chức quân sự đã cùng đồng ý tăng tốc sản xuất đạn dược cho Ukraine. Một nỗ lực chung để mua đạn dược sẽ là bước đi lớn tiếp theo mà Liên minh châu Âu góp sức cùng các quốc gia thành viên để cung cấp vũ khí cho Kiev. Ông Borrell cho biết thỏa thuận mua đạn dược chung đã được đưa ra tại cuộc họp của các bộ trưởng quốc phòng, nhưng vẫn tồn tại một số vấn đề cần phải thảo luận tiếp. Nhắc đến vụ nổ đường ống Nord Stream, nhà ngoại giao hàng đầu Liên minh châu Âu cho rằng không nên vội vàng đưa ra kết luận cuối cùng, sau khi giới truyền thông đăng tải thông tin tình báo cáo buộc Mỹ đứng sau phá hoại. Bộ trưởng Quốc phòng Thụy Điển Pan Johnson cho biết quốc gia của ông cũng là một bên tham gia điều tra và ông sẽ không đưa ra bất cứ bình luận gì cho đến khi cuộc điều tra vụ nổ đường ống Nord Stream kết thúc. Theo Bộ Ngoại giao Nga hôm 8 tháng 3, tại cuộc họp giữa các quan chức cấp cao ở Hội nghị Thượng đỉnh Đông Á EAS ở Jakarta, Thứ trưởng Ngoại giao Nga ông Andrei Rudenko đã lên tiếng cảnh báo các mối đe dọa về chính trị quân sự của khối liên minh NATO ở khu vực châu Á-Thái Bình Dương. Bộ Ngoại giao Nga cho biết trong quá trình trao đổi quan điểm về các vấn đề hiện nay ở khu vực châu Á-Thái Bình Dương, Nga đã thông báo các biện pháp đối phó của mình đối với các rủi ro chính trị quân sự liên quan đến việc các khối liên minh đang gia tăng các hoạt động gây rủi ro bùng phát xung đột. Cụ thể là việc NATO triển khai nguồn lực tới Đông Á và thiết lập cơ sở hạ tầng trong khu vực. Nga cũng tái khẳng định chính sách không đổi của mình là duy trì và củng cố hệ thống quan hệ giữa các quốc gia trong khu vực dựa trên các nền tảng hợp tác đa phương do ASEAN tạo lập. Bộ Ngoại giao Nga cho biết thêm, các đối tác trong cuộc họp cũng đã chú ý đến tầm quan trọng của việc tăng cường sức mạnh tiềm năng của Hiệp hội và các nền tảng khu vực. Hôm 8 tháng 3, Chủ tịch Ủy ban về các vấn đề quốc tế của Hạ viện Nga, ông Leonid Slutsky đã khẳng định rằng phát ngôn của Ngoại trưởng Mỹ ông Antony Blinken về nguyên do Nga bắt đầu chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine là một lời nói dối rõ ràng và trắng trợn, đồng thời cũng khẳng định ông Blinken đã phủ nhận các mối đe dọa đối với Nga khi NATO mở rộng biên giới. Trên kênh Telegram, ông Slutsky viết, đây là một bằng chứng mới cho sự dối trá của họ. Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đã phủ nhận việc NATO mở rộng sang phía đông là một mối đe dọa đối với Nga. Ông ấy khẳng định rằng việc mở rộng NATO hoặc đe dọa đối với an ninh Nga chưa bao giờ nằm trong kế hoạch của NATO. Theo lời của ông ấy, lý do dẫn đến cuộc xung đột ở Ukraine là do giới lãnh đạo Nga muốn đoạt lấy tự do độc lập của Ukraine. Ông Slutsky nhấn mạnh, lời nói của ông Blinken là một lời nói dối vô cùng rõ ràng. Theo nghị sĩ Nga, các chính trị gia Mỹ đã không hề đề cập đến việc Ukraine đã chuẩn bị cho cuộc chiến với Nga kể từ năm 2014, cũng như những cảnh báo của Moscow với toàn thế giới về việc NATO đang ngày càng tiếp cận biên giới Nga. Ông kết luận, bỏ qua những lời cảnh báo đó, NATO cuối cùng thông báo rằng liên minh này đang theo đuổi chính sách mở cửa, có khả năng kết nạp Ukraine. Ông tuyên bố rằng phương Tây là một đế chế dối trá. Tại phiên điều trần của Thượng viện Mỹ vào hôm 8 tháng 3, Giám đốc Cục Điều tra Liên bang Mỹ FBI, ông Christopher Wray đã nói rằng chính phủ Trung Quốc có thể sử dụng TikTok để kiểm soát dữ liệu của hàng triệu người dùng Mỹ, đồng thời nói rằng ứng dụng này đã làm khơi dậy những lo ngại về an ninh quốc gia của Mỹ. Ông Wray nói rằng chính phủ Trung Quốc có thể sử dụng TikTok để kiểm soát phần mềm trên hàng triệu thiết bị và thúc đẩy việc chia rẽ mối quan hệ giữa Washington cùng các quốc gia khác. Ông Wray khẳng định
Đây là công cụ nằm trong sự kiểm soát của chính phủ Trung Quốc và đối với tôi, việc này gây lo ngại đến an ninh quốc gia. Trước đó, vào hôm 7 tháng 3, Nhà Trắng đã ủng hộ luật do hàng chục thượng nghị sĩ đưa ra nhằm trao quyền cho chính quyền Tổng thống Mỹ Joe Biden quyền hạn mới để cấm TikTok cũng như các công nghệ có nguồn gốc nước ngoài khác đe dọa đến an ninh quốc gia. Các quan chức tình báo hàng đầu khác của Mỹ bao gồm Giám đốc Tình báo Quốc gia bà Avril Haines, Giám đốc CIA ông William Burns và Giám đốc Cơ quan An ninh Quốc gia ông Paul Nakasone đã đồng ý tại phiên điều trần rằng TikTok là mối đe dọa đối với an ninh quốc gia Mỹ. Trong khi đó, Trung Quốc đã nhiều lần kêu gọi các quốc gia phương Tây ngưng đàn áp TikTok. Bản thân TikTok cũng đã chỉ trích biện pháp này và khẳng định rằng việc Mỹ cấm TikTok đồng nghĩa với việc cấm truyền đạt văn hóa và giá trị của chính Mỹ cho hơn 1 tỷ người dùng TikTok trên toàn thế giới. Tại cuộc họp báo thường kỳ ở Bắc Kinh vào hôm 8 tháng 3, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc bà Mao Ninh đã nói rằng những cáo buộc về việc Trung Quốc can thiệp vào cuộc bầu cử ở Canada là phi lý. Bà Mao Ninh đã tiếp tục nhấn mạnh lại lập trường của Trung Quốc rằng chúng tôi không quan tâm và sẽ không can thiệp vào công việc nội bộ của Canada. Trung Quốc luôn phản đối bất kỳ quốc gia nào can thiệp vào công việc nội bộ của các quốc gia khác. Chúng tôi không quan tâm và sẽ không can thiệp vào công việc nội bộ của Canada. Một số người ở Canada đang tung tin đồn thất thiệt và dối trá để thêu dệt tin đồn về Trung Quốc. Đây là điều phi lý. Gần đây, trước các nguồn tin tình báo ẩn danh, truyền thông Canada đã công bố các báo cáo buộc Trung Quốc đã can thiệp vào bầu cử ở Canada vào năm 2021 và 2019. Thủ tướng Canada ông Justin Trudeau vào hôm 6 tháng 3 đã thông báo sẽ bổ nhiệm một báo cáo viên đặc biệt để điều tra về cáo buộc Trung Quốc can thiệp vào việc bầu cử ở Canada. Phái đoàn thường trực của Nga tại Tổ chức Quốc tế ở Viên hôm 8 tháng 3 đã nói rằng Moscow tin rằng Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên sẽ chấp nhận tham gia đàm phán về vấn đề hạt nhân trên bán đảo Triều Tiên, nhưng cần phải khuyến nghị Bình Nhưỡng bằng các biện pháp hữu hình, cụ thể là nới lỏng lệnh trừng phạt trong các nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Phát biểu sau cuộc họp của Ban Giám đốc Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế, phái đoàn Nga cho biết Triều Tiên cần có những động lực thiết thực để tham gia vào các cuộc đàm phán. Chúng ta cần phải đáp trả lại những nỗ lực của họ bằng việc nới lỏng dần các lệnh trừng phạt. Biện pháp này hiện nay vẫn chưa thực hiện do các quốc gia phương Tây thuộc Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Đồng thời, phái đoàn Nga cũng chỉ ra rằng, tuy Mỹ khẳng định sẵn sàng đàm phán với Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên, nhưng Washington vẫn chưa đưa ra được bước đi thực tế nào để phục vụ cho mục đích này. Tuyên bố của phái đoàn cho biết, thay vì bình thường hóa quan hệ, xây dựng lòng tin và thảo luận về cách đảm bảo an ninh với Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên, Mỹ lại đang gia tăng sự hiện diện của mình trong khu vực. Theo CCTV, tại phiên họp thường niên của Quốc hội vào hôm 8 tháng 3, Chủ tịch Trung Quốc ông Tập Cận Bình đã nói với đại diện của Quân đội Giải phóng Nhân dân rằng Trung Quốc cần cải thiện về việc tận dụng các nguồn lực quốc phòng như là công nghệ, chuỗi cung ứng và nguồn dự trữ quốc gia để phát triển quân đội và tăng khả năng giành chiến thắng trong các cuộc chiến. Phát biểu tại phiên họp, ông Tập nói, củng cố và cải thiện những năng lực chiến lược là một yêu cầu mới mà chính phủ đưa ra. Trong trang phục màu xanh của quân đội Trung Quốc, ông nhắc nhở rằng quân đội cần phải tuân theo sự lãnh đạo của Đảng. Bên cạnh đó, ông cũng yêu cầu các phòng thí nghiệm quốc gia đẩy nhanh nghiên cứu về công nghệ quốc tế để Trung Quốc không phải phụ thuộc vào nước ngoài. Ông cũng nói rằng các chuỗi cung ứng phải linh hoạt hơn, kêu gọi đẩy mạnh xây dựng cơ sở hạ tầng và thiết lập các nguồn dự trữ quốc gia cho mục đích quốc phòng. Hôm 8 tháng 3, đặc phái viên Liên Hợp Quốc về vấn đề Syria đã kêu gọi các bên liên quan đến xung đột ở Syria và cộng đồng quốc tế cùng nỗ lực tìm ra giải pháp chính trị để chấm dứt tình trạng bất ổn, vốn đã kéo dài hơn một thập kỷ ở quốc gia Trung Đông này. Các vòng thảo luận do Liên Hợp Quốc hậu thuẫn nhiều năm trước đã thất bại trong việc tìm ra giải pháp cho xung đột kéo dài 12 năm ở Syria. Phát biểu với giới truyền thông ở Geneva, đặc phái viên Geir Pedersen đã kêu gọi thực hiện cách tiếp cận từng bước để các bên liên quan chuẩn bị tiến tới một hiệp ước. Ông Pedersen nói cần phải có một giải pháp chính trị thực sự do Syria dẫn đầu và được Liên Hợp Quốc hỗ trợ. Tình trạng xung đột hiện nay là không thể chấp nhận được. Xung đột ở Syria đã khiến cho hàng trăm nghìn người thiệt mạng, hàng triệu người bị ảnh hưởng và tình trạng đó còn tồi tệ sau trận động đất xảy ra vào ngày 6 tháng 2. Ông Pedersen nhấn mạnh rằng các bên trong xung đột và cộng đồng quốc tế phải nỗ lực tìm ra giải pháp hòa bình, giống như cái cách mà họ đã nhượng bộ nhau để cùng đối phó với thảm họa động đất.
Mới đây, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ Ned Price đã lên tiếng bày tỏ quan ngại về các lô hàng viện trợ đưa vào sân bay quốc tế Aleppo của Syria sau khi nơi này bị tấn công vào ngày 7 tháng 3. Sự việc đã khiến cho giới chức Syria định tuyến lại các chuyến bay chuyển hàng viện trợ nhân đạo cho các nạn nhân bị ảnh hưởng bởi thảm họa động đất vừa qua. Các nhà chức trách Syria quy trách nhiệm vụ tấn công do Israel, tuy nhiên chính quyền Thủ tướng Netanyahu đã phủ nhận cáo buộc này. Trong những năm qua, Israel đã có những lần tấn công chống lại các phiến quân do Iran hậu thuẫn tại Syria. Chính quyền Tehran đã ngày càng có sức ảnh hưởng kể từ khi họ hỗ trợ cho Tổng thống Syria Bashar al-Assad trong cuộc nội chiến năm 2011. Theo hãng thông tấn Sana của Syria, đây là lần thứ hai sân bay Aleppo bị tấn công chỉ trong vòng 6 tháng. Lực lượng phòng không Syria đã đánh chặn các tên lửa được bắn từ Địa Trung Hải, bờ Tây thành phố Latakia vào lúc 2 giờ sáng giờ địa phương. Vụ tấn công đã khiến cơ sở vật chất của sân bay bị hư hại nhưng không có thương vong xảy ra. Chúng tôi đã nhận được báo cáo về vụ việc. Hiện chúng tôi chưa thể bình luận gì thêm, nhưng vụ việc rất đáng lo ngại khi nhắm vào sân bay Aleppo. Đây là tuyến hỗ trợ chính cho các nạn nhân trong trận động đất. Bộ Giao thông Syria cho biết các chuyến bay chở hàng viện trợ đã chuyển hướng về thành phố Damascus và Latakia. Các nhà tài trợ nước ngoài gồm các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất, Iran, Ả Rập Xê Út và Algeria đã gửi hàng viện trợ đến sân bay Aleppo kể từ sau vụ động đất kinh hoàng hồi đầu tháng 2. Bộ Ngoại giao Syria tuyên bố vụ tấn công là một tội ác khi nhắm vào các lô hàng hỗ trợ nhân đạo dành cho những nạn nhân bị ảnh hưởng bởi trận động đất. Liên quan đến những chính sách tị nạn gần đây, Thủ tướng Vương quốc Anh Rishi Sunak đã lên tiếng bảo vệ đề xuất của chính phủ trong việc ngăn chặn dòng người di cư bất hợp pháp, đồng thời cũng hỗ trợ họ. Trong một phiên họp gần đây, ông Sunak đã nói về việc ngăn chặn những chiếc thuyền vượt biên băng qua eo biển Manche không phải là ưu tiên duy nhất của ông, mà là con người vẫn là quan trọng nhất. Dự luật mới được ban hành gần đây đã đưa ra hàng loạt biện pháp ngăn chặn dòng người di cư bất hợp pháp đến Vương quốc Anh. Năm ngoái, chính phủ Anh tuyên bố sẽ gửi những người tị nạn trở về đất nước của họ là Rwanda. Theo quy định mới của Anh Quốc, những người vượt biên đã đến được Anh sẽ vẫn bị giữ lại một chỗ và không được tại ngoại để tìm nơi ở mới tại quốc gia này. Những người tị nạn sẽ phải chờ đợi tới ngày bị đưa trở về đất nước của mình. Năm ngoái, 45.000 người đã vượt biên đến Anh trên những chiếc thuyền nhỏ băng qua eo biển Manche. Thủ tướng Sunak cho biết, ông đang tìm ra giải pháp để chính phủ có thể dành ra 2 tỷ bảng Anh mỗi năm để hỗ trợ người tị nạn. Hoặc cùng làn sóng biểu tình của ngày 8 tháng 3, nhiều phụ nữ Pháp đã xuống đường tuần hành ở thủ đô Paris nhằm phản đối kế hoạch cải cách lương hưu của chính phủ, vốn bị cho là bất cân xứng đối với nữ giới. Trước đó, chính phủ Pháp muốn tăng tuổi nghỉ hưu từ 62 lên 64. Các nhà phê bình cho rằng chính sách này là không công bằng với phụ nữ vì sự nghiệp của họ thường có nhiều thay đổi do liên quan đến việc sinh con. Phụ nữ chúng tôi thường có hợp đồng làm bấp bênh hơn, do đó lương hưu cũng ít hơn. Đó không phải là lỗi hay là lựa chọn của chúng tôi. Đợt tuần hành phản đối cải cách của chính phủ Pháp đã tập trung vào quyền lợi của phụ nữ đối với vấn đề lương hưu. Theo dữ liệu của Pháp, phụ nữ nước này có thu nhập trung bình ít hơn 40% so với nam giới và lương hưu của họ cũng ít hơn 40% so với cánh đàn ông. Thủ tướng Pháp Elisabeth Borne cho biết sự bất đồng đã đến ngưỡng cửa không thể nào thương lượng được nữa, nhưng chính quyền Tổng thống Macron vẫn tiếp tục thực hiện một kế hoạch vốn ảnh hưởng lớn đến quyền lợi của phụ nữ. Để đánh dấu Ngày Quốc tế Phụ nữ mùng 8 tháng 3, hàng nghìn phụ nữ ở Israel đã tập hợp lại thành hình một chuỗi người để phản đối kế hoạch cải cách hệ thống tư pháp của chính phủ Liên minh cánh hữu nhằm làm giảm quyền hạn của tòa án. Nhiều phụ nữ ở mọi tầng lớp tại Israel đã tham gia biểu tình chống chính sách của Thủ tướng Benjamin Netanyahu. Các nhóm biểu tình đã cùng mặc áo màu đỏ, xếp thành nhiều hàng dọc theo con đường kế bên bờ biển thành phố Tel Aviv. Họ đã hô vang khẩu hiệu dân chủ trong suốt buổi tuần hành. Chúng tôi thấy rằng mỗi một bước đi cải cách tư pháp sẽ là một điều làm tổn thương phụ nữ và các quyền lợi của chúng tôi. Chúng tôi sắp bị tước đoạt mọi quyền lợi và thành tựu, vốn phải rất khó khăn mới có được. Điều đó rất nguy hiểm và chúng tôi sẽ không chấp nhận. Trước đó 2 ngày, Tổng thống Israel Isaac Herzog đã hứa hẹn chuẩn bị đưa ra một thỏa hiệp với người dân. Tuy nhiên, lãnh đạo nhóm đối lập, ông Benny Gantz nói với Reuters rằng các cuộc biểu tình của nữ giới sẽ không thể thương lượng trừ phi cải cách tư pháp dừng lại. Ông nói thêm, các thỏa thuận có thể đạt được, nhưng hứa hẹn về dân chủ thì không.
Mùng 8 tháng 3 đáng lý ra phải là ngày của chúng tôi ăn mừng và hạnh phúc, nhưng chúng tôi cần phải biểu tình để phản đối chính phủ một lần nữa. Chúng tôi phải vạch ra làn ranh đỏ và sẽ không cho phép chính phủ làm tổn hại đến quyền lợi của mình. Làn sóng biểu tình tại các thành phố ở Israel đã giơ cao các khẩu hiệu như làm tổn hại đến quyền phụ nữ, không phải sự đổi mới hay sự đấu tranh của phụ nữ. Thưa quý vị, trong không khí thế giới hân hoan chào mừng Ngày Quốc tế Phụ nữ mùng 8 tháng 3, tại Rio de Janeiro, bức tượng Chúa Giêsu cứu thế mang tính biểu tượng của thành phố biển và cả Brazil tối qua đã được phủ lên dải ánh sáng hồng rực rỡ. Và cũng trong dịp đặc biệt này, thì phụ nữ ở mọi lứa tuổi đã đổ xuống đường phố Rio, tham gia bữa tiệc âm nhạc với nhiều hoạt động vui chơi và mang biểu ngữ đề cao quyền bình đẳng và tinh thần Ngày Quốc tế Phụ nữ. Trong đó thì nhiều người đã truyền đi thông điệp yêu cầu chính phủ Brazil hợp pháp hóa việc phá thai và chấm dứt bạo lực giới. Ngày 8 tháng 3 vừa qua, đệ nhất phu nhân nước Mỹ Jill Biden cùng với Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đã chủ trì buổi lễ giải quốc tế cho phụ nữ dũng cảm IWOC lần thứ 17. Đây là năm đầu tiên giải thưởng này được tổ chức tại Nhà Trắng. Sự kiện năm nay có 11 nhân vật được nhận giải. Trong số đó có những nhân vật nổi bật sau. Đầu tiên là Yulia Tyra-Paevska, người đứng đầu một tổ chức y tế tình nguyện ở Ukraine. Đồng thời cô được biết đến với việc đã quay lại các thước phim tài liệu về những gì lính Nga đã làm ở Mariupol. Tiếp theo là cựu chiến binh kiêm nhà báo người Ethiopia Mirza Mohammed, người đã luôn đấu tranh chống lại tình trạng bạo lực giới tính ở các quốc gia châu Phi. Thứ ba là Jakira Hebat, một bác sĩ ở Afghanistan, chuyên giúp đỡ những người nhập cư và tị nạn đến từ Afghanistan trong giai đoạn đầu Taliban lên nắm quyền. IWOC là một giải thưởng hàng năm của Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ để vinh danh cho nhiều phụ nữ trên khắp thế giới với tài lãnh đạo, can đảm và sẵn sàng hy sinh cho những người khác, đặc biệt là để thúc đẩy gia tăng các quyền của phụ nữ. Bên cạnh đó, trong Ngày Quốc tế Phụ nữ mùng 8 tháng 3, nhiều cuộc meeting đã diễn ra trên toàn thế giới để kêu gọi quyền lợi cho nữ giới sau khi năm 2022 chứng kiến nhiều vấn đề bất công với phụ nữ. Điển hình là sự kiện chính quyền Taliban cấm các cô gái không được đến trường, làn sóng biểu tình ở Iran vì cái chết của cô Mahsa Amini và việc Mỹ đảo ngược phán quyết về quyền phá thai. Các cuộc biểu tình nổ ra ở Pháp, Đức, Liban, Indonesia, Singapore và nhiều nơi khác. Trong chuyến thăm Ấn Độ 3 ngày, Thủ tướng Australia Anthony Albanese đã được tham dự các nghi lễ trong lễ hội truyền thống Holi đầy màu sắc của tín đồ Hindu giáo. Tại thành phố Gandhinagar, tỉnh Gujarat, Thủ tướng Australia Albanese được chào đón nồng nhiệt bằng những dấu tilak khi người dân dùng mực đỏ chấm 3 điểm lên gương mặt. Ông sau đó đã tham gia các nghi thức của lễ hội Holi truyền thống, đặc biệt là màn tung những cánh hoa đầy màu sắc tại tòa thống đốc nằm ở phía tây thành phố Gandhinagar. Holi là cơ hội để chúng ta làm mới lại bản thân và kết nối với mọi người. Với tinh thần tốt đẹp đó, không ngạc nhiên khi lễ hội này không chỉ được người Australia gốc Ấn mà còn cả những người Úc bản địa nồng nhiệt đón nhận. Cuộc hội đàm Albanese-Modi tại New Delhi vào thứ Sáu này sẽ là cuộc gặp đầu tiên của hội nghị thượng đỉnh thường niên được hai nước công bố vào năm ngoái. Dù tương lai có ra sao, tôi biết cộng đồng người Australia gốc Ấn và những người Australia đang sinh sống làm việc tại đây vẫn sẽ là một phần quan trọng trên con đường hợp tác phát triển giữa hai quốc gia, cùng xây dựng quan hệ kinh tế, văn hóa bền chặt hơn nữa, đồng thời duy trì an ninh khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Ngày hôm nay, mùng 9 tháng 3, Thủ tướng Australia Albanese cùng Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi sẽ cùng dự khán trận Test Cricket chung kết giữa tuyển Ấn Độ và Úc trên sân vận động Modi. Catherine, công nương xứ Wales, đã có chuyến thăm các thành viên thuộc lực lượng vệ binh Ireland tại khu huấn luyện Salisbury Plain. Và đây cũng là chuyến viếng thăm đầu tiên của Catherine kể từ khi vợ của Thái tử William được thăng quân hàm đại tá. Hồi tháng Giêng, Hoàng gia Anh đã công bố tước hiệu của Catherine là đại tá đoàn vệ binh Ireland. Vị trí này trước đó thuộc về vị hôn phu của cô, Thái tử William. Chuyến thăm của công nương xứ Wales đến Salisbury Plain
Cũng nằm trong các hoạt động chào mừng Ngày Quốc tế Phụ nữ của Hoàng gia Anh, khu vực vẫn còn chịu ảnh hưởng bởi thời tiết mùa đông với băng và gió thổi mạnh, nhưng các chiến sĩ hào hứng trước sự xuất hiện của công nương trong bộ quân phục. Trung sĩ Jack Griffiths, thật tốt khi gặp cô ấy. Thường những lần chúng tôi đón Catherine là khi công nương đi cùng chồng mình, William. Ông từng là đại tá cũ của chúng tôi, nhưng rõ ràng thật tuyệt khi gặp công nương trong chuyến thăm đầu tiên của công nương với vai trò là đại tá mới của chúng tôi. Tại buổi viếng thăm, Catherine đã gặp gỡ, trò chuyện và hiểu thêm về công việc của các chiến sĩ vệ binh Ireland, đồng thời gửi lời động viên đến những thành viên đang làm nhiệm vụ. Cuối chương trình mời quý vị đến với một triển lãm tranh ở Bảo tàng Picasso tại Paris. Nhà thiết kế người Anh Paul Smith đã đem lại nguồn sống tươi mới cho các tác phẩm của danh họa Pablo Picasso. Nhà thiết kế thời trang 76 tuổi đã kết hợp với bảo tàng thực hiện triển lãm để kỷ niệm 50 năm ngày mất của Picasso. Nổi tiếng với những mẫu thời trang họa tiết kẻ sọc và những chú khỉ, ông Smith đã tô vẽ lại phần nền với những hoa văn và kết cấu có thể khiến người xem liên tưởng đến các tác phẩm của Picasso. Tất cả đã được Smith biến tấu lại với những màu sắc rực rỡ và hiện đại hơn. Những chiếc đĩa gốm rực rỡ của Smith được đặt trên những chiếc đĩa công nghiệp màu trắng. Bên cạnh đó là các tác phẩm nổi tiếng của Picasso như chân dung Dora Maar hay bức tượng bán thân của người phụ nữ đội mũ sọc được treo trên những bức tường sọc dọc với tông màu xanh lam và màu vàng. Ý tưởng của chúng tôi là muốn thể hiện tác phẩm của Picasso ở bất kỳ đâu. Các họa tiết lập thể từng nổi tiếng một thời sẽ được tái hiện với một sức sống mới. Buổi triển lãm đã được lên ý tưởng từ 4 năm trước khi ông Smith được truyền cảm hứng từ bộ sưu tập với gần 200.000 tác phẩm tại bảo tàng Picasso. Phía bảo tàng cho biết họ rất hy vọng triển lãm sẽ thu được nhiều người đến chiêm ngưỡng. Thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào và hẹn gặp lại.